Có bao giờ bạn đứng trước một khối thép cao lừng lững như một tòa nhà cả chục tầng, dài dằng dặc tưởng như không có điểm kết thúc, rồi chợt nhận ra đó thực chất là một thực thể có thể rẽ sóng giữa đại dương? Đóng một con tàu 1.000 tấn đã khó, nhưng để tạo ra một con quái vật chở dầu nặng hơn 100.000 tấn thì đó lại là một câu chuyện hoàn toàn khác. Nó giống như việc chúng ta đang cố gắng nhào nặn ý chí và trí tuệ của hàng ngàn con người vào một khối sắt thép vô tri để bắt nó phải phục tùng con người trước những thịnh nộ của mẹ thiên nhiên. Việt Nam đã đóng được siêu tàu chở dầu hay chưa? Hãy nhìn trên thế giới. Trên thế giới hiện nay, những cường quốc đóng tàu lớn nhất tập trung chủ yếu ở châu Á, đặc biệt là 3 quốc gia: Hàn Quốc, Trung Quốc và Nhật Bản. Đây được xem là tam giác quyền lực của ngành đóng tàu toàn cầu. Hàn Quốc nổi tiếng với những tập đoàn đóng tàu khổng lồ của Hyundai, của Samsung hay của Daewoo, chuyên đóng những con tàu cực lớn chở dầu, tàu chở khí hóa lỏng và giàn khoan ngoài khơi. Trung Quốc hiện là nước đóng tàu nhiều nhất thế giới về sản lượng, với hàng trăm nhà máy đóng tàu dọc các bờ biển từ Thượng Hải đến Quảng Châu, mỗi năm xuất xưởng hàng nghìn con tàu đủ loại. Nhật Bản tuy sản lượng giảm so với trước nhưng vẫn rất mạnh về công nghệ và độ chính xác, nổi tiếng với những con tàu bền, tiết kiệm và chất lượng cao. Ngoài 3 quốc gia này, một số nước châu Âu như là Đức, Ý và Phần Lan lại nổi bật trong lĩnh vực đóng tàu, đặc biệt là các tàu du lịch khổng lồ hay là tàu quân sự công nghệ cao. Chính sự kết hợp giữa công nghệ, vốn đầu tư và kinh nghiệm lâu năm đã giúp những quốc gia này trở thành trung tâm của ngành đóng tàu thế giới. Việt Nam mình vốn dĩ là một quốc gia ven biển, nhưng trong suốt một thời gian dài, chúng ta chỉ dám mơ về những con tàu nhỏ ven bờ. Khát vọng về một siêu tàu made in Việt Nam chỉ thực sự bắt đầu bùng cháy khi chúng ta nhận ra rằng nếu không tự đóng được tàu lớn, chúng ta mãi mãi chỉ là những người đứng trên bờ nhìn thiên hạ làm giàu từ chính vùng biển của mình. Và thế là cuộc hành trình chinh phục những cột mốc không tưởng chính thức bắt đầu, mở ra một chương mới đầy kiêu hãnh nhưng cũng không thiếu những nốt trầm cay đắng. Bạn có biết nốt trầm cay đắng nhất đó là gì hay không? Trước hết hãy nói đến Việt Nam đã đóng được siêu tàu hay chưa? Chúng ta đang nhắc đến cái tên mang tên PVT Mercury, hay còn được biết đến với tên gọi khai sinh là Dung Quất 01. Đây chính là cột mốc chói lọi nhất, con tàu chở dầu thô lớn nhất mà đôi bàn tay người Việt từng nhào nặn thành công. Bạn hãy thử nhắm mắt lại và hình dung về một con tàu có trọng tải lên đến 104.000 tấn. Nó dài 245 m, rộng hơn 40 m. Nếu bạn đặt nó nằm ngang, nó sẽ che kín cả một con phố lớn. Nếu bạn dựng nó lên, nó sẽ cao như những tòa nhà chọc trời ở trung tâm thành phố. Việc đóng thành công con tàu này cách đây hơn chục năm là một cú sốc thực sự với giới hàng hải quốc tế. Lúc đó người ta vẫn còn hoài nghi lắm, họ bảo Việt Nam lấy đâu ra công nghệ, lấy đâu ra trình độ mà dám đụng vào dòng tàu chở dầu thô cực kỳ phức tạp và khắt khe về tiêu chuẩn an toàn. Nhưng các kỹ sư và công nhân tại nhà máy đóng tàu Dung Quất đã chứng minh điều ngược lại. Họ làm việc trong cái nắng như đổ lửa của miền Trung, bò vào từ ngõ ngách tối tăm trong bụng tàu để thực hiện những mối hàn chuẩn xác đến từng mm. Khi con tàu ấy chính thức hạ thủy và rẽ sóng ra khơi, nó không chỉ mang theo dầu mỏ, nó còn mang theo niềm tự hào rằng Việt Nam đã thực sự làm chủ được nghề chơi khó bậc nhất trên thế giới này. Thực sự mà nói, đóng một siêu tàu chở dầu khó đến mức người ta thường ví von là chế tạo tàu vũ trụ trên mặt nước. Nó không đơn giản là đem các tấm thép ra hàn lại với nhau cho kín là xong. Khó khăn đầu tiên nằm ở công nghệ đóng tàu theo kiểu tổng đoạn. Người ta sẽ không đóng từ dưới đáy lên như là xây nhà, mà chia con tàu thành hàng trăm khối thép khổng lồ, gọi là block. Mỗi block đó nặng hàng trăm, hàng nghìn tấn, được đóng riêng biệt ở các khu vực khác nhau. Cái khó nhất là khi dùng những chiếc cần cẩu siêu trọng để nhấc chúng lên và lắp chúng lại với nhau sao cho khớp khít hoàn toàn. Nó là trò chơi xếp hình nhưng là trò chơi xếp hình khổng lồ, mà mỗi mảnh ghép nặng cả một đoàn tàu hỏa. Chỉ cần sai lệch một vài mm thôi là cả cấu trúc 1.000 tấn đó sẽ bị biến dạng và không thể hàn kín được. Bên cạnh đó, vì là tàu chở dầu thô, một thứ hàng hóa cực kỳ dễ cháy nổ và gây thảm họa môi trường, nên các quy chuẩn an toàn cao đến mức ngộp thở. Con tàu phải được thiết kế vỏ kép, tức là có 2 lớp vỏ thép cách nhau một khoảng trống. Nếu chẳng may tàu va vào đá ngầm bị thủng lớp ngoài thì bên trong vẫn phải giữ cho dầu không bị tràn ra ngoài. Sự tỉ mỉ và kiên trì đó chính là thứ đã tôi luyện bản lĩnh của những cường quốc đóng tàu, và Việt Nam chúng ta đã dũng cảm bước vào cuộc chơi đó với tất cả sự tự trọng của mình. Nhưng con tàu này số phận cũng truân chuyên. Sự thực là nó chưa bao giờ bị chìm, nhưng đó đã trải qua một cuộc thử nước kinh hoàng nhất mà một con tàu có thể gặp phải. Đã có một cơn bão khiến con tàu này gặp sự cố. Và chúng ta đang nói đến sự cố xảy ra khi vẫn đang trong quá trình đóng tại nhà máy Dung Quất. Vào năm 2009, cơn bão lớn, cơn bão số 9 của năm đó đã đổ bộ vào miền Trung nước ta. Sóng biển dâng cao và tràn vào khu vực ụ đóng tàu. Khi đó con tàu vẫn đang trong giai đoạn lắp đặt nhiều hệ thống quan trọng.
Nước biển theo sóng tràn vào khu vực đặt thiết bị và khiến nhiều bộ phận của tàu bị ngập mặn. Đây là một sự cố nghiêm trọng đối với ngành đóng tàu, bởi những thiết bị trên tàu chở dầu không chỉ là vỏ thép hay máy móc đơn giản, bên trong đó còn rất nhiều hệ thống phức tạp. Khi nước biển xâm nhập mặn, muối trong nước biển có thể gây ăn mòn kim loại, làm hỏng các hệ thống khác nhau, ảnh hưởng đến độ an toàn của toàn bộ con tàu. Sau cơn bão, nhà máy buộc phải trục vớt toàn bộ các thiết bị ngập mặn lên để kiểm tra. Nhiều bộ phận phải được rửa mặn, vệ sinh lại từng chi tiết, sau đó xem còn sử dụng được hay không. Những thiết bị hỏng hoặc có nguy cơ mất an toàn thì phải thay thế bằng thiết bị mới. Quá trình này rất phức tạp vì mỗi thiết bị trên tàu thường liên quan đến nhiều hệ thống khác nhau. Chỉ cần một bộ phận gặp vấn đề cũng có thể ảnh hưởng đến toàn bộ hệ thống vận hành. Để xử lý sự cố, nhà máy thậm chí phải mời các chuyên gia Hàn Quốc sang hỗ trợ kỹ thuật, bởi vì người Hàn rất giỏi trong việc đóng tàu, và giỏi trong việc đóng tàu cũng là giỏi trong việc xử lý khủng hoảng. Họ giúp kiểm tra, đánh giá mức độ hư hỏng của các thiết bị và đưa ra phương án sửa chữa phù hợp. Tuy nhiên, việc khắc phục hậu quả của một sự cố như vậy không thể diễn ra trong thời gian ngắn. Nó khiến chi phí của dự án tăng lên đáng kể và làm tiến độ đóng tàu bị kéo dài thêm nhiều năm so với những kế hoạch ban đầu. Sau đó thì con tàu này đã ra khơi thành công và trở thành một niềm tự hào của Việt Nam. Sau những bài học xương máu và những lần vấp ngã, ngành đóng tàu Việt Nam không những không gục ngã mà còn vươn lên mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Nếu bạn nhìn vào bảng xếp hạng công nghiệp hàng hải toàn cầu vào thời điểm này, bạn sẽ thấy Việt Nam hiên ngang đứng top 5 quốc gia đóng tàu hàng đầu thế giới. Chúng ta không còn là một tay chơi mới đầy bỡ ngỡ, mà đã trở thành một địa chỉ tin cậy để các chủ tàu từ khắp nơi trên thế giới chọn mặt gửi tàu. Vì thế, cường quốc này không phải tự dưng mà có. Đó là kết quả của việc chúng ta đã biết cách kết hợp sức mạnh nội lực với sự hợp tác quốc tế một cách khôn ngoan. Đặc biệt hơn cả, chúng ta đã bắt đầu chuyển mình sang đóng tàu xanh. Trong bối cảnh thế giới đang phát sốt vì biến đổi khí hậu, Việt Nam đã nhanh chóng làm chủ đóng các loại tàu bằng năng lượng sạch như khí hóa lỏng hay các tàu phục vụ điện gió ngoài khơi. Đây là những dòng tàu đòi hỏi kỹ thuật cực cao, và việc chúng ta đóng thành công đã khẳng định trình độ của người Việt Nam hiện nay không hề thua kém bất kỳ quốc gia tiên tiến nào. Câu chuyện đóng tàu của Việt Nam sẽ thực sự thiếu sót nếu chúng ta chỉ nói về những con tàu chở hàng hay chở dầu. Sức mạnh của một cường quốc đóng tàu nằm ở khả năng tự chủ về khí tài quân sự để bảo vệ chủ quyền biển đảo. Những kỹ sư, công nhân từng kinh qua việc đóng những siêu tàu chính là tiền đề để chúng ta tự tin đóng được những con tàu phục vụ các nhu cầu an ninh, quốc phòng, hàng hải ở trên biển. Chúng ta đã thành công trong việc này. Việc tự đóng được những con tàu này có ý nghĩa cực kỳ quan trọng, giúp Việt Nam không bị phụ thuộc vào nước ngoài và có thể nhanh chóng sửa chữa, bảo trì khí tài ngay trong nước. Mỗi một con tàu rời nhà máy, mỗi một con tàu rời bến cảng, dù là tàu kinh tế hay là tàu quân sự, đều mang trong mình một sứ mệnh thiêng liêng, khẳng định với thế giới rằng vùng biển này là của người Việt, do người Việt làm chủ và sẽ bảo vệ được bởi chính những con tàu do bàn tay người Việt tạo ra. Đó mới chính là ý nghĩa thực sự của danh hiệu cường quốc đóng tàu mà chúng ta đang nỗ lực để giữ vững. Nếu bạn thấy câu chuyện này thú vị thì nút like sẵn có, hãy bày tỏ quan điểm của bạn dưới phần bình luận và nếu có thể thì hãy đăng ký kênh. Còn bây giờ, xin được gặp lại ở những video kế tiếp.